First of all, thank you to Andy for giving me the honor to convey a message to my parent generation and my generation and the generation that will come after me. But before I start, I'd like to take a moment to thank the Vietnam War veterans for spending your youth to courageously fighting for us, for our freedom. I don't know what else to do besides to give you a bow for that. Now I'd like to speak to the two generations separately. First, I like to speak in my mother language to my parent generation because I think it would mean a lot more to them if I speak to them in my mother language. Kính thưa các bác, các cụ, chú, cô, anh, chị và em, sau ngày ký Hiệp định Geneva năm 1954, chia đôi đất nước, nếu đọc lịch sử và nhiều tài liệu về cuộc chiến tranh Việt Nam, nhiều người trong chúng ta vẫn thiết nghĩ là mục đích đấu tranh của chế độ Việt Nam Cộng Hòa là thống nhất quốc gia. Nhưng thật ra mục đích cuối cùng của chế độ Việt Nam Cộng Hòa là phát triển dân tộc. Điều đó đã không được thực hiện sau ngày Sài Gòn thất thủ 42 năm về trước. Nhà nước Việt Nam hiện vẫn đàn áp và chậm tiến hóa sự phát triển dân trí của đồng bào chúng ta trong nước. Họ đang cố duy trì ách thống trị của họ bằng một yếu tố chính là tiêu diệt các nhà lãnh đạo xứng danh. Hay nói đúng hơn là họ nhổ tận gốc những người tài năng từ những bước đầu nếu họ cho rằng người đó là mối đe dọa đến sự thống trị của họ. Nếu nhìn lại chiến tranh Việt Nam, chúng ta giàu về mặt tinh thần, sự quyết liệt, anh dũng, bất khuất đấu tranh chống giặc ngoại xâm của bao nhiêu anh hùng chiến sĩ vô danh. Nhưng có lẽ chúng ta thiếu sự đoàn kết, sự đồng lòng. Chúng ta thắng về mặt quân sự nhưng chưa thua về mặt chính trị và ngoại giao. Nếu vậy, chúng ta hãy nhìn về cộng đồng Việt Nam tị nạn cộng sản. 42 năm chúng ta đã gặt hái được những gì? Cộng đồng chúng ta có thật sự đã hòa nhập vào dòng chính, hay là chúng ta vẫn còn đang thụ động vì lực lượng tương phản còn quá nhiều trong cộng đồng của chúng ta? Chúng ta đã có một tiếng nói vững mạnh trong quận, tiểu bang hay liên bang chưa? Nhìn vào vùng Dallas-Fort Worth, ngoài ứng cử viên hội đồng quận hạt chú Andy Nguyễn, City Councilman chú Trương Minh Ảnh của thành phố Horton City, thì chúng ta còn có những ai là viên chức của những thành phố mà người dân Việt mình chiếm phần đông trong sắc dân thiểu số. Chúng ta đã thật sự áp dụng những bài học đắt giá mà dân tộc Việt Nam đã rút ra được từ cuộc chiến tranh Việt Nam hay chưa? Nói về chuyện đất nước, ai trong chúng ta cũng rõ điều mà chúng ta có thể giúp được trong công cuộc đấu tranh cho quê nhà là dựa trên hai phương tiện, tài chánh và ngoại giao. Tâm tư về chuyện cộng đồng vận mệnh của đất nước, những hoài bão cho dân tộc Việt Nam còn đang chịu ách đô hộ của chế độ độc tài cộng sản đã làm cho rất là nhiều người trong chúng ta thao thức mãi. Nhưng những hoài bão mà chúng ta có cho Việt Nam sẽ mãi chỉ là một giấc mơ viển vông nếu chúng ta không bắt đầu kết nối và kết hợp những yếu tố mạnh của những thế hệ lại với nhau để cùng nhau thật sự xây dựng một cộng đồng vững mạnh hơn. Và nếu chúng ta có một cộng đồng mạnh mẽ, thịnh vượng và gắn kết thì cuộc sống gia đình của chúng ta cũng có ý nghĩa và giá trị hơn. Chúng ta đã thật sự đồng lòng vào việc nuôi dưỡng và phát triển sự lãnh đạo với giới trẻ Việt Nam trong cộng đồng của chúng ta, hay là chúng ta vẫn còn đang lo ngại là giới trẻ vẫn chưa đủ bản lĩnh và trình độ để đương đầu với dư luận, sóng gió và trách nhiệm xây dựng cộng đồng? Chúng ta hiện đang sống trên đất nước Hoa Kỳ. Giới trẻ Việt Nam trong cộng đồng chúng ta đa số lớn lên và được trau dồi và hấp thụ nền kiến thức ở nơi này. Vì vậy, nếu việc hội nhập vào dòng chính là một chuyện không hề khó đối với giới trẻ và con em của các bác, vì họ không có sự trở ngại về ngôn ngữ hoặc sự hiểu biết, các họ cần là sự khuyến khích từ các bậc phụ huynh và những thông tin về lịch sử chiến tranh Việt Nam và những diễn biến trong nước hiện nay. Nếu chúng ta biết điều hòa và giữ thăng bằng cho nhau, kích thích nhau để tiến, thì cộng đồng sẽ phát triển và đất nước Việt Nam cũng sẽ được lợi bởi sức mạnh đó. Sau cùng, con chỉ xin gửi đến các bác một điều.
nếu các bác vẫn còn đang e dè về khả năng của các con em của các bác về việc lãnh đạo cộng đồng, thì con xin các bác hãy nghĩ đến các bác, hãy tin vào sự dạy dỗ của các bác. Và con mong muốn các bác luôn nhớ một điều là chúng con là những hậu duệ của chế độ chính nghĩa Việt Nam Cộng Hòa. Và chúng con là con của các bác, những người mà đã kiên cường sống qua những ngày đen tối nhất trong lịch sử của dân tộc. Vậy thì những khó khăn phía trước có mấy là bao? Bravo. Now I'd like to say a couple words, not a couple, a little bit to my generation in English, if you don't mind. To my NTM, I call them NTM. NTM means brother and sister. To my NTM, the people around my age and younger, I'm sure you have heard millions of times the story of our parents, the struggle they went through, the deep wounds they still have. Our story began after the fall of Saigon, and it was our grandparents, our parents, who gambled their lives away so that we can have a better future and the privilege to live in a free world. The thing is, the irony of our success is that we benefited from our parents' deep wounds and scars. If it wasn't for our parents, the older generation, to sacrifice their lives, their pride, their honor, we would be living under the oppression of the Vietnamese Communist Party, who are still oppressing and imprisoning our brother and sister in Vietnam for speaking out against the oppression. Today, did you know that among the Asian communities, Vietnamese American has the highest high school dropout rate? There are far more Vietnamese American families living in poverty but have no place to call for help. Our voter registration is the lowest compared to the other communities. We occupy one of the biggest populations within the minorities in Tarrant County alone. Yet we only have one elected Vietnamese American official in office, which is Commissioner Andy Nguyen. Our students are doing extremely well academically in school, given the opportunities, yet we have no Vietnamese American being elected in any of the school boards around here. I'm not here to preach anything fancy to you, for I am not qualified to do so. I'm here instead, pleading with you to join hands with me to build a strong, prosperous, and cohesive Vietnamese American community to ensure our people the opportunity to pursue a fulfilling, meaningful, and valuable life that produce sustainable outcomes to improve their life and our community. Vietnam will also benefit from a strong Vietnamese American community via financial support and foreign policy support. Because if you think about it, we lost the world at Congress, not in Vietnam. The world might have ended, but make no mistake, the battle is still going on. The same people who have caused your parents great pains are still oppressing the people in Vietnam right now. A well-lived life consists of many factors, and one of the biggest factors that many of the great leaders of this nation have talked about is giving back to our people, our community, and our country. I'm reaching out my hand, not to only shake your hand, but I want you to hold my hand and walk with me on this journey to rebuild and transform our community. Are you up for that challenge? Remember, we are the sons and daughters of the generation that I like to call the shadow heroes. They have survived the ocean dead gods. So if you're up for the challenge, then I want you to keep calm and follow me. Yeah.